Đêm muộn ngày 2 tháng 3 năm 1944, trong một thung lũng ở phía nam nước Ý, một đoàn tàu chở hàng kéo theo 47 toa xe đang di chuyển một cách khó khăn trên đường ray. Bên trong các toa xe chất đầy vật liệu xây dựng như gỗ và đá, khiến tổng trọng lượng của cả đoàn tàu lên tới 520 tấn. Nhưng đây chỉ là ghi chép chính thức trên sổ sách của ngành đường sắt. Tình hình thực tế là, trong những toa xe không mui đó, và tại các khoảng nối giữa các toa, có hơn 700 hành khách bất hợp pháp đang ngồi chen chúc. Cân nặng của họ, cùng với một số hành lý mang theo, như quần áo giày và bộ đồ ăn bằng bạc, đã khiến tổng trọng lượng của đoàn tàu tăng thêm ít nhất 50 tấn. Điều này khiến đoàn tàu vốn dĩ đang chật vật tiến về phía trước, di chuyển với tốc độ ngày càng chậm hơn. Vậy những người này là ai? Tại sao lại giống như người Ấn Độ ngày nay, chấp nhận rủi ro lớn để đi lậu tàu như vậy? Để giải thích rõ ràng, chúng ta phải hiểu bối cảnh của thời đại đó. Thời điểm đó chính là lúc Thế chiến thứ hai dần đi vào giai đoạn cuối. Mặc dù phần lớn khu vực phía nam nước Ý đã được lực lượng đồng minh do Mỹ dẫn đầu giải phóng, nhưng một phần phía Bắc vẫn đang trong tình trạng chiến tranh thực tế. Điều này khiến toàn bộ đất nước rơi vào trạng thái vô chính phủ hỗn loạn. Các hoạt động thương mại liên quan mật thiết đến đời sống, cùng với các hoạt động hậu cần về cơ bản đều bị đình trệ. Và nơi chịu tổn thất nặng nề nhất có lẽ chính là thành phố cảng Naples. Quân Đức từng chiếm đóng nơi này trước khi rút lui, đã phá hủy hoàn toàn các cơ sở cấp nước, cấp điện và nhà máy xay sát của thành phố, khiến toàn bộ thành phố mất đi hoàn toàn năng lực sản xuất. Mặc dù sau khi lực lượng đồng minh đến, tuyên bố rằng mỗi ngày sẽ phân phát đủ khẩu phần ăn để cư dân duy trì sự sống, nhưng thực tế là lượng bánh mì mỗi người nhận được chưa đến 200 gram, lại còn thường xuyên bị đứt quãng. Vì vậy ở khắp mọi nơi, mỗi ngày đều có những trường hợp không qua khỏi vì đói khát. Khác với thành phố có mật độ dân số tập trung cao, nơi vật tư sinh hoạt hoàn toàn phụ thuộc vào giao thương thương mại, phần lớn các vùng nông thôn hẻo lánh của nước Ý lúc bấy giờ, ngược lại, nhờ có thể tự cung tự cấp, lại không còn chính quyền đến thu thuế và trưng thu lương thực. Cư dân tại đây có cuộc sống còn thoải mái và hạnh phúc hơn trước. Cư dân thành phố, sau khi biết được tình hình này, vừa cảm thấy ghen tị, bản năng cũng thúc đẩy họ tích cực bắt đầu tự cứu lấy mình. Lượng lớn người dân Naples bắt đầu lục lọi tìm kiếm đồ đạc trong nhà, đóng gói những bộ quần áo duy nhất còn sót lại trong nhà, chăn ga, gối đệm hoặc những bộ đồ ăn bằng bạc quý giá mang theo người. Sau đó đi về vùng nông thôn để trao đổi hàng hóa, đổi lấy thực phẩm hoặc thậm chí là thuốc men để giúp cả gia đình duy trì sự sống. Đối với những người nghèo kiệt quệ này, vé tàu đương nhiên là thứ họ không thể mua nổi. Vì vậy họ hầu hết dựa vào hình thức đi lậu vé, lợi dụng bóng đêm để lẻn vào các toa của đoàn tàu chở hàng, di chuyển qua lại giữa vùng nông thôn và thành phố. Những đoàn tàu trên các tuyến đường này cũng bị không ít người chế giễu gọi là chuyến tàu chợ đen, mà cơ quan quản lý đường sắt đối với hiện tượng này cũng áp dụng thái độ nhắm mắt làm ngơ. Dù sao đối với một đoàn tàu đầy những người dân tị nạn đang đói khát, không ai muốn chủ động chuốc lấy rắc rối. Thế là việc đi lậu vé này đã trở thành một sự ngầm hiểu không ai nói ra. Đêm muộn ngày 2 tháng 3 năm 1944, chuyến tàu mang số hiệu 8017 đang di chuyển trên đoạn đường dốc vùng núi. Tàu chở hàng cũng rơi vào hoàn cảnh tương tự. Trưởng tàu và nhân viên phi hành đoàn đã mặc nhiên chấp nhận cho hơn 700 người dân lẻn vào các toa tàu, bắt đầu chuyến hành trình này. Lúc đó không một ai nhận ra rằng một thảm kịch chưa từng có đang ở phía trước, chờ đợi để nuốt chửng tất cả mọi người. Chiến tranh không nghi ngờ gì chính là một hố đen khổng lồ nuốt chửng tiền bạc và năng lượng. Gần như tất cả các quốc gia đều đem phần lớn nguồn vốn và những tài nguyên chất lượng nhất đầu tư vào tiền tuyến. Vì vậy những đoàn tàu vận chuyển vũ khí đạn dược và quân nhu ra tiền tuyến lúc bấy giờ thường sử dụng những loại nhiên liệu tốt nhất, còn việc vận chuyển nội địa kém khẩn cấp hơn, thường sử dụng loại than kém chất lượng có hàm lượng lưu huỳnh và tro cao, nhưng nhiệt trị lại cực kỳ thấp. Khói đặc sinh ra khi loại than này cháy, và khí độc sẽ nhiều hơn so với than thông thường. Công suất đầu ra lại thấp hơn không ít, dẫn đến những chuyến tàu như tàu chở hàng số hiệu 8017, quái vật khổng lồ có tổng trọng lượng vượt quá 500 tấn này, thường cần phải gắn 2 đầu kéo mới có thể di chuyển nổi. Đây đã là giới hạn lý thuyết trên thông số thiết kế rồi, mà khi cộng thêm trọng lượng gần 50 tấn của 700 người nữa, 2 đầu kéo gần như phải vật lộn mới có thể tiến về phía trước một cách khó khăn trên đường ray. 0 giờ sáng, đoàn tàu tại một nhà ga thị trấn nhỏ tên là Balvano. Sau khi dừng lại một thời gian ngắn để chuẩn bị, đoàn tàu tiếp tục tiến về phía trước. Sau khi đi qua vài thung lũng, một đường hầm Army dài tới 2.000 mét đã xuất hiện trước mắt.
Đường hầm dài gần 2 km này, trong điều kiện bình thường trước đây, đối với các đoàn tàu chạy qua đây, hoàn toàn không gặp khó khăn gì. Nhưng nếu đặt vào thời kỳ, chỉ có thể đốt loại than kém chất lượng đó, lại trở thành thử thách lớn nhất trong suốt hành trình. Quốc hội Ý mới chính thức công bố vụ việc này ra công chúng. Trong đó còn có vài khúc cua yêu cầu phải giảm tốc độ để đi qua, dẫn đến việc đoàn tàu thỉnh thoảng lại bị mắc kẹt bên trong do không đủ động lực. Và cụ thể vào ngày 3 tháng 3 này, lại là lúc tập hợp đầy đủ mọi yếu tố bất lợi nhất. Đầu tiên chính là thời tiết của ngày hôm đó. Không có một chút gió nào. Không khí vốn dĩ đã rất ẩm ướt, trong thung lũng dường như bị đông đặc lại, tạo thành một lớp sương mù dày đặc ở phía dưới. Bên trong đường hầm do cấu trúc khép kín hơn, hàm lượng nước trong không khí lại càng cao đến mức đáng sợ. Sau khi ngưng tụ trên đường dây đã tạo thành một lớp màng nước mỏng. Và ngay trước đó không lâu, một đoàn tàu chở hàng số hiệu 8013 cũng đốt loại than kém chất lượng vừa mới đi qua đường hầm. Làn khói đặc cuồn cuộn mà nó phun ra chứa rất nhiều hạt nhỏ như bụi mịn. Những hạt nhỏ như nhựa đường này, sau khi trộn lẫn với lớp màng nước trên bề mặt đường dây, đã biến thành một loại hỗn hợp vừa dính vừa trơn trượt. 0 giờ 50 phút, khi đoàn tàu số hiệu 8017 tiến vào, các bánh xe bắt đầu không ngừng bị trượt bánh, cộng thêm tình trạng quá tải nghiêm trọng, dẫn đến việc ngay cả khi các công nhân trong hai đầu kéo liều mạng thêm than vào lò sưởi, tốc độ đoàn tàu vẫn không thể kiểm soát được và ngày càng chậm lại. Cuối cùng, sau khi tiến vào đường hầm vài trăm mét, nó đã hoàn toàn dừng lại. Do đoàn tàu rất dài, lúc này hai toa cuối cùng vẫn vừa vặn nằm ở phía ngoài đường hầm. Chúng ta đã nói trước đó, đoàn tàu này sử dụng hai đầu máy để tiến hành kéo. Tài xế ở xe phía trước chịu trách nhiệm quan sát và kiểm soát hướng đi. Kinh nghiệm của ông ấy cũng là phong phú nhất. Sau khi ông ấy quan sát kỹ tình hình trong đường hầm từ bên trong cabin lái, thì đã có thể khẳng định rằng, dựa vào động lực hiện tại thì dù thế nào cũng không thể đi qua đường hầm được nữa. Chỉ có thể cài số lùi để đi ra ngoài, quay trở lại ga nhỏ trước đó để nghỉ ngơi và chấn chỉnh. Đợi đến khi trời sáng rồi mới tính tiếp. Đến lúc đó có lẽ hơi ẩm sẽ tan đi. Hoặc có thể khuyên một số người rời khỏi xe để giảm bớt trọng lượng cho đoàn tàu. Sau khi đã định hình quyết định trong lòng, ông ấy liền cài số lùi, khởi động động cơ hơi nước và bắt đầu lùi xe. Nhưng chính vào lúc này, một sai lầm chí mạng đã xảy ra vì không có sự giao tiếp với tài xế ở đầu máy phía sau, dẫn đến việc tài xế xe sau tưởng rằng xe trước vẫn muốn tiếp tục cố gắng tiến về phía trước. Cho nên sau khi thấy xe trước bắt đầu phát lực, ông ta vẫn cài số tiến. Cứ như vậy, hai đầu tàu, một chiếc lùi về sau, một chiếc tiến về trước, bắt đầu giằng co tại chỗ. Nếu là ngày bình thường, khi động cơ hoạt động hết công suất mà vẫn không thể di chuyển, hai tài xế đáng lẽ đã có thể nhận ra điều bất thường đang xảy ra. Nhưng hôm nay, vì đường dây đặc biệt trơn trượt, nên ngay cả khi phương tiện gần như đứng yên tại chỗ, họ cũng chỉ nghĩ rằng đó là do bánh xe bị trượt. Tuy nhiên, vì thời điểm đó đang ở đoạn đường lên dốc, nên trong tình huống như vậy, đoàn tàu cuối cùng vẫn bắt đầu từ từ lùi lại dưới lực kéo của đầu tàu phía trước. Nhưng chưa lùi được vài mét, nó lại dừng lại. Hóa ra, tại thời điểm đó, ở vị trí phía ngoài đường hầm, bên trong toa tàu cuối cùng, còn có một nhân viên hãm phanh tên là Roberto Masulo. Sau khi phát hiện chuyển động bất thường của đoàn tàu, anh ấy nghĩ rằng toàn bộ đoàn tàu đang bị trượt về phía sau, nên đã lập tức kéo phanh hãm. Bằng cách này, đoàn tàu đã bị khóa chặt hoàn toàn bên trong đường hầm. Lúc này, tình hình có vẻ thực sự hỗn loạn và tồi tệ. Nhưng thực tế, chỉ cần có thêm một chút thời gian, các nhân viên trên tàu đáng lẽ đã có thể nhận ra chuyện gì đang xảy ra, đưa ra trao đổi và điều chỉnh tương ứng để hóa giải nguy hiểm. Đáng tiếc là họ đã không còn cơ hội đó nữa, bởi vì một kẻ sát thủ ẩn mình bấy lâu nay đã ra tay. Hóa ra, ngay khi hai đầu máy đang điên cuồng giằng co và chạy không tải tại chỗ, than kém chất lượng chứa hàm lượng lưu huỳnh cao trong lò hơi đang cháy hoàn toàn một cách dữ dội với tốc độ gấp nhiều lần bình thường. Lượng khí độc carbon monoxide nồng độ cao này bắt đầu phun ra một cách điên cuồng. Khí carbon monoxide không màu, không mùi, rất khó phát hiện, nhưng chỉ sau vài nhịp thở, nó có thể khiến con người hoàn toàn suy kiệt và rơi vào hôn mê, sau đó đoạt mạng họ. Trước đây, chúng ta thường nghe kể từ thế hệ cha mẹ rằng có những gia đình đốt than sưởi ấm vào mùa đông, chỉ sơ ý một chút là cả nhà đều gặp nạn do ngộ độc khí. Thực chất đó chính là ngộ độc khí carbon monoxide, và lúc này, những người ở gần nguồn khí độc nhất chính là các nhân viên tổ lái bên trong đầu tàu. Vì vậy, trước khi kịp nhận ra chuyện gì đang xảy ra, họ đã lần lượt ngã gục tại vị trí làm việc của mình. Trong khi đó, đầu tàu không có người vận hành vẫn tiếp tục tạo ra lượng khí độc chết người. Sau đó, luồng khí độc trong tích tắc đã tước đi mạng sống của toàn bộ tổ lái, nhờ vào sự đối lưu không khí trong đường hầm. Ngay lập tức đã bao trùm các toa xe phía sau hàng trăm mét. Lúc này là hơn 1 giờ sáng. Chính là thời điểm con người mệt mỏi nhất. Vì vậy,
Hầu hết các hành khách đi nhờ xe đã đón nhận điểm kết thúc của cuộc đời trong giấc ngủ, không bao giờ có thể tỉnh lại nữa. Dĩ nhiên, cũng có một số người bị sặc tỉnh bởi tro than bay tới. Nhận ra tình hình bất thường, họ vội vàng đứng dậy, chạy về phía lối ra của đường hầm. Đáng tiếc là việc chạy bộ chắc chắn phải hít thở sâu, cho nên họ đều không thể chạy được bao xa, đã lần lượt ngã xuống trong đường hầm tối tăm. Lúc này tại toa xe cuối cùng, Roberto, người đã kéo phanh lại, nhận ra tình hình không ổn. Anh ấy gọi lớn vào trong đường hầm. Đáp lại anh ấy chỉ có một sự im lặng chết chóc. Anh ấy không dám liều lĩnh vào trong kiểm tra, chỉ có thể xuống xe đi bộ quay về ga nhỏ đó, gọi là ga Banvano, để tìm kiếm sự cứu trợ. Tuy nhiên, khi anh ấy thở hổn hển chạy về đến nhà ga, thời gian đã đến hơn 5 giờ sáng. Đối với những người bị mắc kẹt trong đường hầm, mọi thứ đều đã quá muộn. Buổi sáng hôm đó, một đoàn tàu chở đầy nhân viên cứu hộ đi vào từ phía bên kia đường hầm, chuẩn bị đẩy đoàn tàu số 8017 ra ngoài. Nhưng mấy chục thi thể nằm rải rác trên đường ray và bên đường đã cản trở hoạt động này. Sau khi mất hơn 3 tiếng đồng hồ để di rời thi thể của các nạn nhân này đi, tàu cứu hộ mới khởi động trở lại, đẩy đoàn tàu số 8017 ra ngoài. Vài ngày sau, giới chức trách tuyên bố với bên ngoài, trong số hơn 700 hành khách, bao gồm cả tổ lái, có 517 người gặp nạn. Không lâu sau đó, cùng với việc một lượng lớn người bị thương nặng lúc được phát hiện vẫn còn thoi thóp đã lần lượt qua đời trong bệnh viện, số người tử vong đã tăng lên đến 626 người, và nhiều người tin rằng con số tử vong thực tế còn nhiều hơn thế. Điều đáng nói là trong số vài chục người sống sót, phần lớn đều là những hành khách ở hai toa cuối cùng, lúc đó vẫn còn ở bên ngoài đường hầm. Còn về các hành khách ở trong đường hầm, cũng có vài người tuy bị trúng độc hôn mê trong lúc ngủ, nhưng cuối cùng vẫn là những người may mắn được cứu sống và bình phục. Riêng trong số các nhân viên tổ tàu, có một nhân viên đốt lò tên là Luigi Ronga, vì khi ngất xỉu đã ngã nhào ra khỏi toa tàu, nằm sấp mặt xuống bãi đá răm bên cạnh đường ray. Do độc khí xả ra từ đầu máy khi đó có nhiệt độ khá cao, đều bay lơ lửng ở phần giữa và phần trên của đường hầm. Việc ngã vô tình này lại giúp anh ấy nằm ở vị trí có thể là an toàn duy nhất lúc bấy giờ, cho nên sau đó cũng đã sống sót qua khỏi. Cũng chính từ lời kể hồi tưởng sau đó của anh ấy, cộng thêm việc các nhân viên điều tra kiểm tra hai đầu tàu, cuối cùng đã dựng lại được quá trình xảy ra tai nạn. Nguyên nhân tai nạn đã được tìm ra. Việc cần làm tiếp theo chính là an táng cho những người quá cố. Điều đáng tiếc là trong số hơn 600 nạn nhân thiệt mạng, cuối cùng chỉ có vài nhân viên tổ tàu là có được một tang lễ tử tế. Còn về những hành khách đi lậu vé kia, chỉ có hơn 230 người được xác định danh tính và liên hệ được với người nhà. Tuy nhiên, do điều kiện thời chiến sơ sài và gian khổ lúc bấy giờ, không có bất kỳ người nhà nào có thể đến nhận thi thể. Thi thể của những người này đều được đưa đến nghĩa trang gần đó và chôn cất tập trung vào một ngôi mộ tập thể khổng lồ. Nếu chỉ tính theo số lượng người thiệt mạng, sự cố này chỉ đứng thứ 3 trong số các thảm họa đường sắt ở châu Âu. Nhưng việc hơn 600 người trong tình trạng hoàn toàn không hay biết gì đã ra đi như thể đang ngủ say, thì xét về mức độ kỳ bí, nó tuyệt đối có thể xếp vị trí thứ nhất. Điều càng khiến người ta ngậm ngùi hơn là một bi kịch lớn đủ để gây chấn động thế giới nếu đặt vào ngày nay như vậy, thì vào năm đó lại bị che giấu suốt nhiều năm. Thực ra vài ngày sau khi sự việc xảy ra, một tờ báo ngầm ở miền Nam nước Ý có tên là Báo Phục Hưng Risorgimento đã từng dùng một đoạn văn ngắn mơ hồ đề cập rằng một vụ tai nạn đã xảy ra gần Balvano, nhưng không hề nhắc đến bất kỳ con số thương vong nào, mà chính phủ Ý mới thành lập khi đó, vài tuần sau đó đã xác định sơ bộ rằng nguyên nhân tai nạn chủ yếu là do đường ray trơn trượt. Cộng thêm việc quân đồng minh do Mỹ đứng đầu cung cấp loại than kém chất lượng, rất nhiều yếu tố chồng chất lên nhau gây ra. Do bối cảnh chiến tranh đặc thù lúc bấy giờ, các nước tham chiến đều tiến hành kiểm duyệt nghiêm ngặt đối với các báo cáo tin tức. Bi kịch này cũng vì có khả năng làm ảnh hưởng đến nhuệ khí của người dân, làm tổn hại đến hình ảnh của quân đồng minh, nên đã bị đè ép xuống. Không có bất kỳ phương tiện truyền thông chính thống nào đưa tin. Phải đến nhiều năm sau khi chiến tranh kết thúc, vào năm 1951, Quốc hội Ý mới chính thức công bố vụ việc này ra công chúng, đồng thời tuyên bố mở một cuộc điều tra. Thế giới bên ngoài cũng chỉ đến lúc này mới biết được toàn bộ bức tranh của thảm kịch. Nhưng vào thời điểm đó, vì rất nhiều tài liệu và bằng chứng trực tiếp đều đã bị thất lạc trong những năm tháng biến động, nên cuộc điều tra cuối cùng cũng chỉ có thể khép lại mà không có kết quả. Không có bất kỳ cá nhân liên quan nào phải chịu trách nhiệm hay bị xử phạt. Hơn 600 người quá cố đó cũng được tính chung vào danh sách thương vong của thường dân trong chiến tranh. Còn về những người thân và con cái mà họ đã liều mạng muốn bảo vệ, có bao nhiêu người trong số đó đã qua đời vì đói khát tại nhà, hoặc có thể sống sót đến sau cuộc chiến, thì không ai có thể biết được. Được rồi, chương trình hôm nay của chúng ta xin được khép lại tại đây. Một lần nữa, vô cùng cảm ơn sự ủng hộ và khích lệ của tất cả các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ sau.